Từ xưa, người dân miền Tây Nam Bộ không chỉ siêng năng cần cù trong lao động, mà còn rất khéo nghĩ khéo làm. Sống trên giữa lúa nhờ mưa thuận gió hòa, nhưng cư dân luôn biết tích cốc phòng cơn. Nhà có lúa trữ trong bột, những người phụ nữ đảm đang đem chà gạo ngâm dưới nước, rồi xay thành một thứ bột trắng tinh, bùi bùi thơm thơm, mà dân gian thường gọi là bột gạo. Từ bột gạo, biết bao món bánh thơm ngon đã ra đời, trở thành ký ức đẹp đẽ từng nuôi dưỡng tâm hồn bao đứa trẻ miền Tây sông nước. Nào bánh gói, bánh chuối, nào bánh lá mơ, bánh lá mít, thứ nào cũng thơm ngon, thứ nào cũng dấn dương tình mẹ yêu con và chứa đựng giọt mồ hôi tảo tần của mẹ. Theo thời gian thì những món bánh quê như thế đã dần lui vào ký ức. Bây giờ thì chắc có lẽ là ở miền Tây thì không còn nhà nào xay bột để mà làm bánh nữa. Món bột gạo gia truyền ở mỗi gia đình, vì thế mà không còn phổ biến như xưa. Ở miền Tây, nghề bột gạo theo thời gian cũng đã dần mai một. Giờ đây, chỉ một vài nơi còn lưu giữ được nghề bột truyền thống, như làng bột Sa Đéc nổi danh với thương hiệu lâu đời, nhưng cũng chỉ đáp ứng được một góc thị trường đang ngày càng có yêu cầu cao về chất lượng. Hàng chục năm nay, để có nguyên liệu làm bánh, hầu hết các cơ sở sản xuất bánh ngọt lớn nhỏ ngay ở miền Tây vẫn phải sử dụng bột mì, bột gạo nhập khẩu. Điều đó đã trở thành nỗi trăn trở của anh Phạm Minh Hiền, một người con của quê hương Vĩnh Long, xuất thân từ một gia đình kinh doanh trong ngành bột. Anh có thể kể cho em nghe là cái cơ duyên gì sao mà mình lại đến với cái nghề bột này không, mà đặc biệt là sản phẩm bột gạo của mình đó? Trước là tôi làm cái nhà phân phối bột mì. Sau quá trình đi trên thị trường thì tôi thấy tại sao mình phải làm bột mì. Tôi là người Vĩnh Long, sao mình thấy gạo lúa bà con nhiều quá, mà sao mà mình không khai thác nó. Trong quá trình sản xuất thì tôi rất là bức xúc nữa, là qua bột gạo để nghiên cứu bột gạo Việt Nam thì là chưa đạt. Bột gạo Việt Nam chưa đạt, nó độ trắng, độ mịn. Nếu mình đưa vào cái quy trình sản xuất cái bánh ngọt là phải cần cái độ trắng, độ mịn để nó pha bột. Bột gạo miền Tây, sản phẩm sao gạo trên vùng tài nguyên bản địa dồi dào mà vẫn chưa phát huy được hết giá trị tiềm năng. Muốn làm bánh ngon, người sản xuất vẫn thường phải sử dụng bột nhập khẩu từ nước ngoài, trong khi người trồng lúa vất vả một nắng hai sương mà sản phẩm làm ra vẫn lo tiêu thụ bấp bênh. Nghịch lý ấy khiến anh Hiền ăn không ngon, ngủ không yên. Cái trăn trở của tôi là tôi ở miền Tây, tôi thấy bà con mình, nông dân mình làm ra hạt lúa rất là khổ cực, bán mặt cho đất, bán lưng cho trời. Cho nên tâm huyết của tôi làm sao để cho bà con làm được hạt lúa với cái giá bà con có lãi, bà con an tâm mà canh tác. Về thì tôi cùng bạn gia đình thì cũng đi thế giới tìm hiểu rồi. Thì ông già tôi thì ông có là chuyên nghiên cứu, là nhà sản xuất bột mì rồi, để sẵn là đây thì tôi với ông già là nghiên cứu, là quyết định là tìm hiểu xong là cái công nghệ Nhật Bản, thiết bị Nhật Bản, là sẽ đem về đầu tư tại Vĩnh Long. Đây là sản phẩm bột gạo được sản xuất theo công nghệ mới. Chính những cái tức và những nỗi trăn trở đã là động lực để cho sản phẩm bột gạo mang thương hiệu Việt ra đời. Bột gạo, câu chuyện của ngày xưa, đang được những người con Vĩnh Long làm mới ngay trên quê hương mình. Một quy trình chế biến bột gạo hoàn toàn khác với phương pháp truyền thống trước đây,
đã được thực hiện với công nghệ tiên tiến và đam mê của người trong cuộc. Ngoài sản phẩm bột gạo tinh là nguồn nguyên liệu để sản xuất bún và các loại bánh, thì nét mới của nghề bột gạo hôm nay chính là các dòng sản phẩm bột trộn sẵn, hướng đến phục vụ nhu cầu tiện ích trong đời sống hiện đại. Ngày xưa thì mình bắt đầu là mình ngâm gạo xong rồi mình mới xay. Xay xong mình lại tiếp tục mình tẻ nước nữa. Xong mình lại vô bồng, rồi mình lại ép cho bột nó khô nữa. Còn bây giờ thì khác hẳn rồi. Bây giờ rất là hiện đại. Người ta chỉ cần bột, người ta chỉ cần từ gạo người ta ngâm nước, vo nước xong rồi người ta tiếp tục người ta dắt xong bỏ vô máy, mình xay thành bột trực tiếp luôn, xong mình sấy là mình được bột thành phẩm. Nó rất là tiện lợi. Nhưng mà nếu mình làm như vậy thì cái chất lượng của bột gạo như thế nào hả em? Chất lượng bột gạo nó được cải thiện tốt hơn trước nữa. Tại vì khi mình lúc xưa mình ngâm thì chất dinh dưỡng trong cái hạt gạo nó đã đi ra ngoài hết rồi. Còn hiện tại bây giờ thì mình ngâm thời gian rất là ít. Mình bỏ vô mình sấy lại thì chất dinh dưỡng nó còn kết động lại trong rất là nhiều. Với lại hồi xưa mà chị nhớ là ngâm qua đêm á, nếu mà làm không khéo á, không có khéo tay á là coi như bột nó bị chua. Còn giờ là bột chất lượng của nó sẽ đồng nhất hơn. Nhưng mà quan trọng là mình chỉ có cái loại bột gạo tinh không hay là mình còn có những sản phẩm nào khác không? Ngày xưa thì bột gạo mình làm mình sẽ thêm gia vị này kia nhiều thứ lắm. Còn bây giờ nếu bột gạo hiện đại á thì người ta có thể làm bánh xèo nè, bánh chiên giòn nè, vân vân và vân vân, rất là nhiều thứ rất là tiện dụng. Tức là vẫn là từ cái nguyên liệu chính là bột gạo, nhưng mà mình phối trộn thêm nhiều cái gia vị nữa để đưa ra những cái dòng sản phẩm tiện ích hơn cho cuộc sống hiện đại, đúng không? Và thú vị các bạn, những cái sản phẩm bột gạo tiện ích đa dạng như là bột làm bánh xèo, rồi bánh chuối, rồi bột chiên giòn hay là bột làm bánh bao vân vân. Nhưng mà không chỉ có những cái loại bột pha trộn như vậy mà bột gạo còn có ý tưởng là sẽ làm bánh ngọt nữa. Và câu chuyện đó như thế nào thì chúng ta sẽ tiếp tục đến với chương trình Nhịp Sống Đồng Bằng ngày hôm nay. Trên thị trường bánh ngọt, các loại bánh làm từ bột gạo trong nước thay thế dần bột mì nhập khẩu không chỉ là ý tưởng mới mà đã là thực tế đang được thị trường khảo nghiệm. Trước đây, những loại bánh quen thuộc như bánh mì, bánh bông lan, bánh su kem, vân vân đều được sản xuất thuần từ bột mì, đang được Đại Nam thay thế bởi bột gạo do chính mình sản xuất. Như quý khán giả thấy, đây là những chiếc bánh su kem được làm từ bột gạo vừa mới nướng xong. Hồi trước giờ thì đa phần các loại bánh ngọt đều làm từ bột mì, nhưng mà hiện nay thì với ý tưởng mới là bánh ngọt được làm từ bột gạo. Không biết là khi làm với bột gạo thì hương vị của bánh sẽ như thế nào? Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu nha. Chị chào em. Chị thắc mắc là không biết là bánh làm từ bột gạo thì nó như thế nào, thì em có thể giải thích cho chị rõ hơn một chút là cái quy trình làm bánh từ bột gạo á thì nó khác với làm bánh từ bột mì trước đây của mình như thế nào? Quá trình mà trộn bột là từ sản phẩm từ bột gạo á, thì cái quy trình trộn bột nó rất là đơn giản. Chỉ cần mình xài một gói bột gạo, mình pha trộn là trong nguyên liệu của mình có nước, rồi trứng là làm cho bánh bông lan và dầu ăn. Thì nguyên liệu mình chỉ vậy thôi, mình làm ra được ổ bông lan rồi, rất là đơn giản. Bánh su kem thì như thế nào? Bánh su kem thì cũng là cái từ bột gạo, mình cũng trộn với nước với dầu mình trộn lên,
thì nó cái hương vị của nó là được cái giữ được cái da rất là giòn. Nhưng mà hiện nay thì ngoài bánh su kem nào, ngoài bánh bông lan thì mình còn tạo ra được những cái loại bánh nào từ bột gạo nữa hay không ha? Hiện tại thì bên bộ phận sản xuất của em thì đã nghiên cứu và đã cho ra khoảng chừng 20 sản phẩm làm từ bột gạo, là bao gồm có bánh su kem, bánh bông lan, bánh mì cũng có bột gạo, rồi những dòng donut, rồi bánh sandwich, nói chung là rất là nhiều, rất là nhiều. Ngày càng có thêm nhiều loại bánh ngọt được làm từ bột gạo là ý tưởng mà anh Hiền ấp ủ. Ý tưởng ấy đang được các cộng sự người Nhật phối hợp nghiên cứu. Bởi Nhật Bản cũng là một trong những quốc gia đi đầu trong việc chế biến và ứng dụng bột gạo vào ngành thực phẩm. Cái tâm huyết của tôi là muốn đặt bột gạo miền Tây để bạn bè thế giới thấy cái sản phẩm tôi biết ở Việt Nam, ở miền Tây là dựa lúa đồng bằng sông Cửu Long. Hiện tại đã có hơn 20 loại bánh ngọt làm từ bột gạo được Đại Nam sản xuất và đưa ra thị trường. Và mục tiêu là sẽ có hơn 100 loại bánh ngọt được làm từ bột gạo. Bánh được làm từ bột gạo thì cho ra hương vị rất đặc biệt. Khi hấp hoặc nướng, bánh sẽ có mùi rất thơm. Ăn vào thì chất bột mềm, mịn, tan nhanh. Sẽ thật thú vị nếu bạn có cơ hội nếm thử hương vị này. Và chúng tôi sẽ còn nghiên cứu để tiếp tục ứng dụng bột gạo vào việc sản xuất các loại bánh ngọt đặc trưng. Câu chuyện bánh mì làm từ bột gạo bắt nguồn từ cuộc chuyển đổi nhận thức tiêu dùng của người Nhật Bản mấy chục năm trước. Này đang được chính người Vĩnh Long đón nhận với sự ngạc nhiên và cảm thấy tự hào. Không chỉ tạo nên thói quen thưởng thức những loại bánh ngọt đậm đà hương vị quê nhà, mà chính những chiếc bánh ngọt làm từ bột gạo sẽ khởi nguồn cho câu chuyện về giá trị mới của hạt gạo đồng bằng. Bánh ngọt làm từ bột gạo đã tiếp tục khẳng định sản phẩm bột gạo truyền thống luôn mang một ý nghĩa thiết thực đối với văn hóa ẩm thực của người Việt. Câu hỏi đặt ra là làm sao để nâng cao giá trị cho sản phẩm bột gạo truyền thống và làm sao để có thể giúp cho người nông dân trồng lúa ở vùng đồng bằng sông Cửu Long có được cuộc sống tốt hơn. Đó là câu chuyện mới của nghề làm bột gạo ở quê hương Vĩnh Long. Và chuyện mới về sản phẩm bột gạo miền Tây chất lượng cao sẽ được viết tiếp trong năm mới, khi một nhà máy với dây chuyền chế biến bột gạo hiện đại theo công nghệ Nhật Bản đang từng bước hoàn thành ở xã Tân Phú, huyện Tam Bình và dự kiến sẽ đưa vào hoạt động trong vài tháng nữa. Với công suất tiêu thụ 3.000 tấn lúa nguyên liệu, làm ra 1.500 tấn bột thành phẩm hàng tháng, chất lượng hoàn toàn có thể thay thế cho bột nhập khẩu, là tin vui cho nghề bột gạo quê nhà. Đây là dây chuyền chế biến bột gạo theo công nghệ hiện đại nhất hiện nay. Với công nghệ này, bạn sẽ không phải mất thời gian ngâm gạo, cũng không phải tiêu tốn quá nhiều nước trong quá trình sản xuất. Như vậy sẽ đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm, hạn chế chất thải, đảm bảo vệ sinh môi trường. Điều quan trọng là với công nghệ này sẽ cho ra loại bột chất lượng cao, trắng, mịn, giữ nguyên giá trị dinh dưỡng, đáp ứng tốt nhu cầu sản xuất trong nước và xuất khẩu. Năm mới, nghề bột gạo phát triển cũng là tín hiệu vui cho người trồng lúa địa phương. Trước mắt, nông dân trồng lúa trên cánh đồng liên kết với công ty phấn khởi vì không còn lo đầu ra. Còn doanh nghiệp ngành bột vui mừng vì đây là bước thử nghiệm đầu tiên cho việc xây dựng vùng nguyên liệu an toàn để chế biến bột gạo đảm bảo đúng chất lượng như mong muốn. Riêng bản thân tôi thì và cái cùng với bà con ở trong cái tổ hợp tác sản xuất số 1 này thì nói chung năm nay qua đầu năm 2018 thì
nói cụ thể hơn nữa thì bà con rất phấn khởi về một cái năm đầu tiên được cái công ty bao tiêu. Nói chung là cái hạt gạo của mình chính mình làm ra, mà bên công ty đã tạo ra được cái sản phẩm mà để đưa lại cho người nông dân để sử dụng thì cái này tôi thấy là rất tốt, và nó đảm bảo nó an toàn và nó tốt. Tại vì cái hạt gạo của mình làm ra, cái sản phẩm mình làm ra mà mình được sử dụng nó, chứ không riêng về mà để mình ăn là làm các cái loại bánh cũng như thì mà để phục vụ lại cho cái đời sống của bà con, thì tôi thấy cái này nó quý lắm. Cái hướng của tôi là trước mắt là tôi là bảo vệ sản phẩm trong tỉnh Vĩnh Long. Thì rồi hướng tới là sẽ tăng dần ở đồng bằng sông Cửu Long. Thì mình là cái vựa lúa đồng bằng sông Cửu Long. Thì mong muốn của tôi sẽ bao tiêu là của bà con nông dân trong đồng bằng sông Cửu Long, để cho đời sống bà con càng ngày càng ổn định, để không sợ là được giá mất mùa, được mùa mất giá. Một nghề truyền thống trăm năm, tưởng đã rất quen, đang được làm mới để hòa cùng dòng chảy của thị trường hội nhập. Một dòng sản phẩm từ chính nguồn tài nguyên bản địa đang được chính người Vĩnh Long khai thác giá trị mới, cùng góp vào mục tiêu phát triển quê hương trong nhịp sống đồng bằng năm mới. Đầu năm mới nói chuyện về đổi mới nghề bột cũng là niềm tin mới cho ngành lúa gạo đồng bằng. Cuộc sống của người nông dân rồi đây sẽ khởi sắc, và hy vọng đây cũng chính là câu chuyện may mắn đầu năm mà chương trình Nhịp sống đồng bằng mang đến cho quý khán giả. Nhân dịp đầu năm mới, xin được chúc quý khán giả một năm làm ăn phát tài, thuận buồm xuôi gió. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.